Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay lại cả Dinology. Và hôm nay thì chúng ta gặp nhau vào một buổi sáng thứ hai. Nhưng mà sáng thứ hai tại sao lại làm vlog? Bởi vì chuyện là như này, hôm qua thì Khánh Linh nó có bị ngộ độc thức ăn, nên là bị nôn rất là nhiều lần trong tối hôm qua. Nên là sáng nay thì mình quyết định là mình sẽ nấu cháo sườn cho nó ăn. Bởi vì bây giờ ăn cái gì thì cũng khó đúng không? Nhưng mà nấu cháo sườn không thì hơi phí. Nên là mình quyết định luôn là mình sẽ hướng dẫn mọi người cùng làm cháo sườn. Bởi vì cháo sườn là một trong những món mà Dino rất là tự hào, làm rất là ngon. Rất nhiều người đã kiểm chứng điều đó rồi. Và cháo sườn của mình thì là cháo sườn Hà Nội. Mà nếu mà các bạn ở trong Sài Gòn mà nhìn thấy thì sẽ hay tưởng tượng đây là hồ hay là bột cho trẻ con ăn. Nhưng mà cực kỳ ngon nhé. Bây giờ mọi người hãy cùng đi theo mình xem cháo sườn mình làm như nào. Thì mình đang đi chợ. Có một sự thật là Dino rất là lười đi chợ, gọi là đi chợ theo planning ấy. Nghĩa là một tuần đi chợ một lần thì mình không kế hoạch được cái gì hết. Và đi chợ lần nào ăn lần đấy thì bao giờ cũng ngon hơn đúng không? Hơn một chút, ok. Chặt nhỏ thôi em, chặt nhỏ thôi. Ok, cảm ơn anh. Anh cho em thêm nửa ký nữa đi, cho tròn ký đi. Rau hả? Vâng, sườn non. Bởi vì hôm nay đi chợ quên mất không mang túi đi, mải quay quá nên đành phải sử dụng túi ni lông. Hello cả nhà, và mình đã trở lại bếp rồi đây. Một lần nữa mọi người cho mình xin lỗi bởi vì là mình đã sử dụng túi ni lông ngày hôm nay. Bởi vì mình không muốn như vậy đâu. Nhưng mà lúc mà đi thì mình mới ngủ dậy và cũng mải quay mất nên quên mất mang túi của mình đi. Để bù lại cái việc mình sử dụng túi ni lông như này ấy, thì mình sẽ hứa là trong vòng một tuần mình sẽ không gọi đồ ăn về nhà nữa, sẽ không sử dụng cốc nhựa trong vòng một tuần. Ok, mình xin tạ lỗi mọi người bằng cách đó. Còn bây giờ thì mình sẽ bắt đầu nấu ăn. Mình có mua 1 cân sườn non và khoảng 3 lạng xương ống. Thông thường ấy thì mọi người có thể sử dụng sườn non không trong món này là được rồi. Nhưng mà mình thì mình sử dụng cả xương ống nữa để tăng thêm độ ngọt. Xương ống đây. Và sau khi cho xương ống và sườn non trong nồi thì mình sẽ bắt đầu tiến hành rửa sơ thịt. Bởi vì thịt họ làm thì cũng mới thôi. Mình mới đi chợ vào lúc 8 giờ sáng nên chắc là cũng sạch sẽ. Nhưng mà bởi vì họ cũng có vận chuyển từ nơi này qua nơi kia nữa nên chúng ta cứ rửa sơ cho yên tâm. Và sau khi rửa sơ ấy thì thậm chí là Dino còn luộc và bỏ nước đầu tiên nữa. Nên sẽ rất yên tâm về vệ sinh an toàn thực phẩm nhé, không phải lo lắng gì cả. Đó, đã rửa sơ như này. Chứ thịt thì không nên rửa kỹ quá thì nó lại bị nhạt thịt. Và tiếp theo thì mình sẽ cho cái nước này là nước lọc, nước ở máy lọc thôi ra ấy. Nước này thì sẽ dùng để luộc nước đầu tiên của sườn. Dành cho việc luộc lần đầu tiên ấy thì chúng ta không cần phải dùng quá nhiều nước, không sẽ rất là phí nước cũng như là phí chất ở trong thịt. Mình sẽ để xâm xấp này thôi. Sau khi mà hứng đầy nước thì chúng ta sẽ để lửa to nhất. Mình để đây là chế độ Powerful của bếp Electrolux. Thì cái này sẽ giúp nước sôi rất là nhanh. Và khi nước vừa sôi bộc phát thì chúng ta sẽ đổ cái nước này đi và bắt đầu ninh. Nồi cháo đó chính là phần gạo. Thì với mình ấy thì mình sẽ phải dùng nước sôi. Bởi vì là mình không chuẩn bị ngâm gạo từ đêm hôm trước nên mình sẽ sử dụng nước sôi để ngâm gạo. Ở đây thì mình có một cái fix rất là xinh của Xiaomi dành cho bạn nào thắc mắc. Bởi vì mỗi lần mình sử dụng đồ bếp thì rất là nhiều bạn hỏi, nên là mình dùng đến đâu mình sẽ nói đến đấy nhé. Đây là một cái ấm đun nước siêu tốc của Xiaomi. Ấm này còn kết nối được với cả smartphone và giữ nhiệt trong thời gian rất là dài. Các bạn có thể để ấm giữ nhiệt trong thời gian bao lâu cũng được. Lọ cà mới mua hôm qua, cà dầm ớt ngon cực, nhưng mà cất đi nhé. Mình sẽ để nước sôi lên như này. Thì là nấu cháo sườn thông thường thì mọi người có thể sử dụng gạo tẻ 100%. Nhưng mà với Dino ấy, thì Dino sẽ kết hợp gạo nếp và gạo tẻ theo tỷ lệ là 1/4, 1 phần gạo nếp và 4 phần gạo tẻ. Đây là gạo tẻ của Dino này, ở trong thùng lấy gạo của Tupperware luôn. Đó, mình lấy 3 bò so với bình thường này. Tiếp theo là mình sẽ lấy đến gạo nếp. Chào cả nhà, và mình đã trở lại đây. Bây giờ mình sẽ túi gạo nếp mình mới mua ở chợ này. Gạo nếp này thì mình sẽ cho khoảng 1/4 so với gạo tẻ. Cái này thì nó sẽ có nhiều sợi gluten hơn thì nó sẽ giúp gạo dính hơn, cháo nó dẻo hơn đấy. Nếp trộn gạo tẻ của mình sẽ lấy gần này gạo thôi, sau đó mình sẽ ngâm trong nước sôi. Thấy cháo sườn như thế nào chứ đối với Dino ấy, cháo sườn là một cái món mà mình rất là quen thuộc. Nhất là khi mà mình ốm ấy thì mình luôn luôn muốn ăn cháo sườn. Bởi vì ngày xưa hồi mà còn ở với bố mẹ mỗi lần ốm thế nào thì mẹ cũng mua một tô cháo sườn với một chút quẩy
xong rồi ngâm cho nó mềm mềm nát nát, ăn với cả một chút hạt tiêu và một chút ớt bột ấy, nó cay nồng thì mình có bị cảm hay mình có bị khó tiêu ấy thì nó cũng rất dễ chịu ngay sau đó. Vì vậy là mỗi lần bạn bè mình ốm ở Sài Gòn hay gì ấy, nếu mà có thời gian thì cũng sẽ nấu cho bạn mình một bát cháo sườn. Như vậy đó chính là một chút tình cảm của mình thể hiện cho bạn mình rồi. Và nói đến đây ấy, thì mình sẽ để nước vào đây để ngâm gạo. Mọi người cứ cho thoải mái đi, bởi vì mình ấy, đối với mình thì mình không vo gạo đâu. Gạo này ở trong bao của mình rất là sạch rồi, cũng là loại gạo sạch nữa, nên là mình sẽ ngâm luôn nước sôi như vậy. Sẽ đảo lên. Cái này sẽ dùng tí nữa để xay nấu cháo. Cứ ngâm ở đây nhé, bởi vì là mình sau đây thì mình sẽ đi tập nữa, nên cứ để vậy thôi. Và đây là nồi xương. Nồi xương đến đây thì mọi người sẽ chắt nước ra. Làm một tay khó thật đấy. Mà thôi cố gắng để cho mọi người cùng xem. Ôi dồi ôi, thật sự khó luôn. Sau đó mình sẽ xả nước vào, dùng cái này quậy lên cho trôi bớt chất bẩn đi. Bởi vì mình có khá là nhiều xương và sườn rồi, nên là mình không tiếc chất lắm, mà mình muốn nó sạch hơn. Mình sẽ đảo và muốn nước nó trong hơn một chút nữa. Đó, mọi người thấy không, luộc một nước mà nước đục ngầu như này. Mặc dù mình biết hoàn toàn đây không phải là chất bẩn, và nhiều khi là những cái sợi thịt rồi máu rồi các thứ nữa, nhưng mà bản thân mình vẫn muốn nồi nước của mình thật là trong ấy, thì mình sẽ phải chắt bớt nước đi, làm sao cho nước nó trong nhất có thể ở trong cái giai đoạn này. Đấy, thịt đã sạch lắm rồi này. Thịt đã sạch lắm rồi cả nhà. Tay mình đã rửa để yên tâm. Trước khi nấu ăn bao giờ cũng rửa tay. Còn trong khi nấu ăn thì mình rất hạn chế dùng găng tay, bởi vì là găng tay đối với mình cảm giác nó không sạch, và nó còn có cả mùi cao su nữa, ám vào thức ăn thì còn tệ hơn. Đấy, nước này nữa là sạch rồi. Đấy, chắt này là sạch lắm rồi này. Có một điều mình học từ anh Cẩm Thiên Long ở trong chương trình Siêu Sao ẩm thực ấy, anh nói một điều mà bây giờ mình nghiệm ra cực kỳ đúng. Đó chính là bò teo heo nở. Mọi người thấy không? Khi mà thịt heo luộc lên ấy thì nó nở ra, nó bự hơn lúc trước. Còn nếu mà thịt bò khi các bạn làm chín, các bạn nấu ấy thì bao giờ nó cũng co lại. Đây chính là một cái kinh nghiệm để chúng ta nấu ăn, chúng ta có thể tạo hình được các món ăn. Bởi vì là tùy vào thì nó sẽ có tính chất khác nhau. Vì vậy là mỗi khi mà chúng ta làm, nhất là làm meat cake hay là những cái món mà nó có liên quan đến định hình ấy, mà chúng ta không nắm được điều này thì cực kỳ là khó khăn cho chúng ta trong quá trình nấu ăn. Bây giờ mình sẽ ninh. Là nồi xương đã ở trên bếp rồi, và để ninh cái này thì mình sẽ chỉ cho mọi người một cách. Đó chính là chúng ta sẽ cho vào đây 2 thìa mì chính trước. Nhiều bạn nghĩ rằng là mì chính sẽ bị chất độc khi mà mù chì bà ra. Nhiều bạn nghĩ rằng là khi mà nhiệt độ cao thì mì chính sẽ bị phân giải thành chất độc. Cao đến bao nhiêu là đủ. Bởi vì tất cả các hợp chất hữu cơ của chúng ta ấy, khi mà nhiệt độ cao thì nó đều phân giải ra thành chất khác. Thịt cũng phân giải ra thành chất khác, rau cũng phân giải ra thành chất khác. Mì chính thì cũng là một loại chất trong tất cả các loại thịt và rau thôi. Vì vậy là các bạn đừng có đối xử với nó đặc biệt hơn thịt hay rau. Bởi vì là nó cũng là một hợp chất hữu cơ, nó là muối glutamic, là một loại muối có rất nhiều ở trong rau, nhất là ở trong những loại củ như là củ sắn. Vì vậy nếu các bạn nướng sắn lên thì hóa ra là các bạn đang ăn chất độc như là mì chính. Cháy không phải đâu. Vì vậy là các bạn hãy cứ yên tâm đi, sử dụng một cách thoải mái và tự tin hơn nhé. Bởi vì là nó không có độc đến như thế, không có độc như truyền thuyết mà mọi người đang lưu truyền về mì chính đến như thế đâu. Ui, hôm nay hết muối luôn rồi. Thôi đổ vào luôn vậy. Đó, 2 thìa muối, 2 thìa mì chính. Và tiếp theo đó là một củ hành tây, cho vào đây. Sau đó dùng nồi áp suất này, áp suất này của Fischler mình rất thích luôn. Và để mức này là mức áp suất ở số 2, là mức áp suất rất là cao, chuyên dùng để nung xương. Và sau đó bật bếp lên số to nhất. Bây giờ thì mình sẽ đi tập nên là mình sẽ vắn tắt cho mọi người nhé, là mình bật bếp lên số to nhất. Khi nào mà phao nổi ấy thì mình sẽ giảm lửa xuống số nhỏ nhất và duy trì cái áp suất đó trong vòng khoảng 2 tiếng, là lúc đó xương và thịt đã mềm nhũn ra rồi. Và đây chính là lúc mà áp suất đầy này, phao nổi lên 2 vạch này. Nhưng các bạn đừng có sợ nhé, đừng sợ cái tiếng này mà làm nồi nổ hay gì hết. Để nồi Fischler thì rất là an toàn. Mình sẽ giảm nhiệt xuống mức 2 là mức rất thấp, để cho cái áp suất này nó duy trì được. Và mọi người có thể thấy tiếng xì hơi đã nhỏ dần rồi, và nó sẽ duy trì cái này trong vòng khoảng 2 tiếng.
Khoảng 12 giờ gì đó, cháo mà xong thì mình sẽ gửi cho Linh ngay lập tức để cho nó ăn. Bởi vì có lẽ hôm qua nôn đến mấy lần, bây giờ bụng đã trống rỗng hết rồi. Các bạn ơi, bây giờ mình đã đi tập về rồi và bây giờ mọi người đã xem nồi cháo của mình đến đâu rồi. Là mình để lửa số 3, nó vẫn duy trì ở mức hơi số 2, một phao đây này. Bây giờ mình sẽ tắt bếp luôn bởi vì mình đi tập đã được hơn 1 tiếng rồi. Sau đó là mình sẽ vặn cái này. Ôi, sợ lắm bởi vì là mỗi lần vặn ra nó sẽ xì hơi. Thôi lấy găng tay cho chắc nhá. Vặn cái này ra là sẽ xả mức áp suất. Đấy, mình sẽ xả. Xả này thì mạnh quá, ra cả nước rồi. Thôi xả từ từ thôi. Đấy. Và trong lúc này thì mình sẽ đi xay gạo. Chỗ gạo này mình sẽ cho vào máy xay thành bột nước để nấu cháo sườn. Và đây, gạo sau khi mình ngâm khoảng 2 tiếng thì mọi người có thể thấy là nó có một cái lớp màng nhầy nhầy này. Đó chính là cái chất nhầy ở trong gạo tiết ra ấy. Và bây giờ mình sẽ cho vào máy xay cái này ra thành bột nước thì chúng ta mới có thể nấu cháo sườn kiểu Hà Nội được. Đó, chết rồi. Hình như là mình lấy hơi bị nhiều gạo một chút nên là mình sẽ cho một nửa cối xay thôi. Đó. Và cối xay của mình thì mình sẽ đậy nắp lên như này. Nhớ cái máy xay quen thuộc này không? Đây chính là máy xay Thermomix. Máy xay này thì rất là thần thánh bởi vì cái động cơ của nó siêu khỏe, lên đến hơn 1000W. Và bây giờ mình đang chờ giao diện khởi động lên. Nó giống như là điện thoại ấy, mỗi lần khởi động hệ điều hành là rất là lâu. Đó, ôi hệ điều hành lâu thế. Ok, và mình sẽ để nó xay trong vòng khoảng 40 giây. Và xay với tốc độ rất là cao. Lúc đầu ấy thì máy xay nó sẽ hơi rung một chút bởi vì là hạt gạo nó còn chưa mịn ấy. Thế sau nó sẽ ổn định hơn. Kể như là nồi áp suất đã xả hết hơi rồi. Chúng ta sẽ mở ra nhé. Wow, đây chính là nồi sườn của chúng mình. Mình sẽ vớt hết sườn ra và để vào một bát. Xương ống thì mình sẽ để cho Mochi. Nước này siêu ngọt luôn rồi. Và bây giờ nó đã xong rồi. Ui, mở ra sợ rớt lắm. Này, mọi người nhìn này. Đó, gạo mịn như này, như là bột em bé luôn. Cái này để nấu cháo thì chuẩn như Lê Duẩn. Đây, sườn thì mọi người hãy vớt ra ngoài như này. Chúng ta sẽ xử lý sườn riêng. Có cả lẫn cả xương ống nữa. Xương ống thì sẽ làm nước rất là ngọt. Mọi người thấy không? Trong này mình không bỏ thêm tí dầu mỡ nào vào mà nó váng mỡ lên này. Đây toàn bộ là chất béo và đạm của sườn không. Rất là ngon. Và cố gắng là vứt cả cái củ hành tây đã nát ra để bỏ đi nhé. Chúng ta vẫn tiếp tục vớt sườn. Vớt đến khi không còn một cái xương nào cả. Bởi vì cháo sườn này mà chỉ cần có một miếng xương thôi là coi như là bao nhiêu công sức của chúng ta ninh sẽ hỏng hết. Vì vậy là cố gắng vớt thật kỹ. Nếu mà bạn nào có thời gian ấy thì thậm chí là rây cả cái nước này đi bằng cái rây cho thật là mịn, thật là sạch ấy thì còn tuyệt vời hơn nữa. Đấy, có rất là nhiều vụn xương mọi người thấy không? Bát sườn này tí nữa mình xử lý xong mình để bên cạnh này. Còn đây là bột chúng ta đã xay rất là mịn. Mọi người lưu ý là để nước sôi long tong nhé. Sau đó mình sẽ đổ vào đây. Và trong lúc đổ ấy mình sẽ đổ thật chậm và khuấy lên để cho cái gạo nó không bị vón. Gạo vào nồi đã tương đối rồi, các bạn sẽ thấy nó hơi loãng một tí nhưng các bạn đừng lo, bởi vì là gạo khi mà chưa gặp nhiệt độ ấy, nó chưa nở hết nên là sẽ hơi lợn cợn và nó sẽ hơi kiểu loãng như vậy. Mà đun một lúc ấy thì khi mà các cái hạt gạo và các cái phân tử tinh bột nó nở ra ấy thì cháo nó sẽ trở nên đặc hơn. Còn bây giờ khuấy làm sao cho các hạt gạo tan thật là đều. Khi mà các bạn cảm thấy các hạt gạo tan thật là đều rồi ấy, thì các bạn sẽ để nồi như vậy đun với cả lửa nhỏ. Trong lúc chờ cháo nó trở nên chín ấy, thì chúng ta sẽ gỡ cái sườn này ra để xào với cả nước mắm. Và đây bây giờ mình đang ngồi trên cái bàn này. Đây chính là cái công việc mà lần trước chị Giang sang nhà mình ăn mà bá phải làm ấy. Đây này, đó chính là gỡ xương ra khỏi sườn, hay là mình lấy thịt ra khỏi sườn ta. Thực ra là cái nào cũng như vậy thôi đúng không? Thì mình sẽ tách toàn bộ phần thịt ra, phần xương mình để riêng. Phần xương này đã ninh rất là mềm rồi nên là Mochi sẽ rất thích. Còn phần thịt này thì mình sẽ tách hết ra. Và sau đó là mình sẽ cho vào trong nồi, mình xào lên với nước mắm và để đánh tan thành sợi với cả cháo. Đây chính là cháo sườn kiểu Hà Nội. Nếu các bạn chưa quen ăn cháo sườn kiểu Hà Nội, các bạn sẽ thấy thắc mắc là tại sao gọi là cháo sườn mà lại không thấy sườn đâu hết.
Thực ra là chúng mình ăn là thịt sườn nó đã tan vào trong cháo như vậy đó. Hôm nay giận ghê ấy, cái anh mà chặt sườn cho mình, anh chặt hơi bị ẩu nên là xương vỡ khá là nhiều. Mình phải nhặt từng mẩu xương vỡ này ra một này, mất công ghê. Nên là hôm nay Khánh Linh đang chờ cháo hơi bị trễ một tí, tội nghiệp em nó. Đã ốm rồi lại còn chờ cháo trễ nữa. Đây này, các bạn dùng nĩa ấy, sẽ rất là tiện. Những cái cục xương này thì các bạn bỏ ra. Các bạn sẽ lấy cái phần sườn tách ra, phần sụn thì chúng mình có thể lấy, bởi vì có rất nhiều người thích ăn sụn giòn giòn. Sụn thì cũng ăn được thôi, mình đã ninh rất là nhiều rồi, còn xương này thì bỏ. Sau khi mà lấy hết thịt vào đây thì chúng ta sẽ dùng cái đầu nĩa này xé thịt ra thành từng sợi giống như chà bông hoặc là ruốc vậy. Và chúng ta sẽ dùng cái thịt này để xào với nước mắm thật là đậm. Đậm lắm luôn ấy, đậm mình ăn hơi bị mặn luôn, nhưng mà cái nước mắm sẽ tan ra cháo, chứ chúng ta không nêm muối hay nước mắm trực tiếp vào cháo, mà dùng chính muối và nước mắm để đưa chất ngọt ở trong thịt vào cháo. Ăn như vậy rất là thú vị và rất là ngon. Mình sẽ xé kiểu như này này, chứ đừng có dùng máy xay hay băm hay gì hết, cứ dùng đầu nĩa để xé thôi. Đây chính là phần thịt của Khánh Linh, còn đây là phần của Muchi. Bây giờ mình sẽ ướp nước mắm cái chỗ này nhá. Đây, phần thịt này thì mình sẽ cho một chút nước mắm. À không, phải một chút đâu mà nhiều nước mắm. Chỗ này thì với phần này mình tương đương với khoảng 4 thìa nước mắm luôn. Ướp với thịt. Đó. Ta-da! Và bây giờ mình đang có một cái chảo ở đây, mình sẽ cho một chút dầu một xíu thôi. Vì sườn nó có rất là nhiều mỡ rồi. Cho sườn vào luôn. Cái động tác này thì sẽ giúp cho cái nước mắm nó ngấm vào trong sườn kỹ hơn, và cái mùi nước mắm nó được dậy hơn. Mình thì mình vẫn tin là nước mắm mà cho vào nhiệt ấy thì nó sẽ bớt được một phần mùi khó chịu của nước mắm, và những cái phần mùi thơm ấy thì nó sẽ được thăng hoa hơn. Ở đây thì cái phần sườn này mình sẽ xào một cách nhẹ nhàng thôi, và trong khi xào thì mình sẽ dùng spatula miết ra cho sợi sườn nó thành từng sợi, chứ nó không thành từng cục nữa, để đảm bảo công bằng, không đứa nào ăn được phần nhiều thịt hơn đứa nào hết. Và cố gắng là đừng làm nát những cái sụn nhé, cái sụn này rất ngon. Chúng mình sẽ xào đến khi sườn nó săn lại ấy. Nhiều nhà thì còn thích sườn nó hơi xém cháy một tí, kiểu rán ấy. Nhưng mà mình thì mình chỉ cần nó săn lại một chút thôi, chứ mình không thích xém lắm. Nên là cái này của mình tương đối là được rồi. Các bạn có thể xào khô hơn một chút cho nó hơi giống ruốc, nhưng mà đối với mình như này là quá được. Đây là công thức của Dino, các bạn tin Dino hay không ấy thì là việc của các bạn. Còn bây giờ mọi người hãy cho cái phần sườn này vào trong cháo này. Đó. Và dùng tất cả những gì chúng ta có thể để đảo sao cho sườn nó đã vào đều. Đấy, mọi người thấy không? Các sợi sườn nó bắt đầu nó tan vào trong cháo này. Đây chính là cháo sườn Hà Nội. Wow, sườn đã đều. Bây giờ thì mình sẽ để ở đây và đun thêm khoảng 5 phút nữa. Cháo thì cũng đã chín rồi. Và tiếp đến thì chúng mình sẽ thái hành một chút để mang cho Linh. Linh thì nó ốm, không biết nó có ăn hành hay không. Mình nhớ là Linh nó ăn được hành, nhưng mà đang ốm ấy thì cũng nên có hành. Những cái gia vị mạnh như này thì nó sẽ giúp chúng ta thông mũi và khỏe hơn. Cảm giác như là có con, phải chăm con ốm ấy. Hành thì cho vào hộp nhỏ này này. Và cháo ấy, đây là hộp chịu nhiệt nhưng mình sẽ cho được cháo nóng vào đây luôn. Đây, hy vọng tô cháo đầy này sẽ giúp cô em Trendy hết ốm. Đó. Sợ nhà con Linh nó không có cả hạt tiêu nên thôi cho một chút lên đây trước. Nó mà không ăn được nhiều thì nó sẽ hớt cái này đi. Và đây, lý do tại sao mà mình gọi là hồ sơ thần chết hay lưu lại những cái túi như này này để sử dụng vào những dịp như này. Mình sẽ chiếc túi siêu sản phẩm để đựng cháo. Và bây giờ mình sẽ ship sang cho cô em Trendy. Anh giao qua để cho em. Có gì đến bên đấy là Khánh Linh đúng không? Đúng rồi. Giao cho Khánh Linh giúp em. Nếu mà đến nơi anh gọi điện cho bạn xuống lấy giúp em nhé. Cháo. Quan tâm quá.
bạn gái hả? Dạ. Anh cứ giao cho bạn đến nơi gọi giúp em nhé. Rồi, ok, cảm ơn anh. Vậy là đã xong nhiệm vụ là gửi cháo cho cô em ốm yếu Khánh Linh rồi. Bây giờ thì mình sẽ ăn cháo của mình, thì sẽ đưa ra nhận xét cho mọi người. Mặc dù là tự mình ăn, tự mình nhận xét ấy, thì nó không công bằng cho lắm, nhưng mà hôm nay thì cũng chả còn ai để nhận xét nữa. Lát nữa thì mới có review của Khánh Linh, thì mình sẽ update ở trong video cho mọi người cùng xem. Ở đây thì mình có một cái gói là gói ớt và hạt tiêu. Cái này thì mình đi ăn ở nhà hàng ấy, lúc mà mình có bảo là gói đồ về thì họ cho, nhưng mà hôm đấy thì mình không ăn nên mình vẫn giữ lại đến bây giờ. Tiết kiệm được cả ớt và hạt tiêu, và tiết kiệm được cả cái túi ni lông này nữa, không vứt đi. Nóng hổi hổi luôn. Đấy, mình sẽ cho ít ớt, hạt tiêu vào đây. Đúng kiểu cháo sườn. Vừa nãy thì các bạn sẽ thấy là mình có cho hành cho Khánh Linh, nhưng mà mình thì mình không ăn hành, bởi vì là cháo sườn Hà Nội ấy, thì người ta sẽ không ăn hành. Nhưng mà Khánh Linh nó đang ốm nên là mình rất muốn nó ăn hành để cho nó giải cảm. Đó, cháo sườn ở đây, mọi người có thể thấy mình làm cái bột nó sẽ quánh lại như vậy. Mình thích ăn đặc hơn ở ngoài hàng một chút xíu, bởi vì là khi mình ăn đặc hơn ấy thì mình sẽ cảm thấy nó no hơn. Mình là một cái đứa mà rất dễ bị đói. Vừa đi tập về xong ăn cháo này, có nhiều tinh bột này, nhiều năng lượng này, thì được phép ăn tinh bột ngay sau khi tập mà. Và đặc biệt là cái nước này thì mọi người biết rồi đấy. Với cái kiểu nấu của Dino 1 cân sườn 3 lạng xương ống ấy, thì nó chất lừ rồi. Cái này thì chỉ có ở nhà ăn thôi, chứ nếu mà nấu cho nhà hàng ấy thì chắc chắn là sẽ bị lỗ. Đã bảo rồi, có những món mà Dino chỉ cần nhắm mắt thôi Dino cũng nấu được. Cái này chắc chắn là ngon rồi. Đó, mình cảm thấy là tự tin không thua kém gì cháo sườn Lý Quốc Sư luôn. Tự tin luôn ấy, chỉ thiếu mỗi quẩy thôi. Bây giờ mà có quẩy giòn nữa ăn thì gọi là chuẩn, không cần chỉnh. Các bạn biết không, hồi nhỏ ấy mình rất ghét ăn cháo, vì mỗi lần ăn cháo ấy là cái dấu hiệu là mình đang bị ốm, thì bố mẹ cho mình ăn cháo. Nhưng mà khi lớn lên thì món cháo nó trở nên là cái món ngon, một món đặc sản, nhất là cháo sườn. Mình đi vào trong Sài Gòn này mình thèm cháo sườn Hà Nội lắm luôn. Và còn một món cháo nữa mà mình chưa làm được, đó chính là món cháo chai. Cháo chai kiểu Hà Nội thì còn ngon hơn nữa. Cháo chai ăn với cả rau răm này, mùi nó hơi tanh tanh nhẹ nhẹ, ôi, ngon kinh hoàng luôn. Hôm nào thì mình hứa với các bạn là mình sẽ hướng dẫn mọi người làm cháo chai nhé. Vừa nãy cũng buồn cười khi mà mình đem cháo xuống gửi cho anh Grab, bảo là gửi cho Khánh Linh. Anh bảo là gửi cho Khánh Linh đúng không? Bảo quan tâm chăm sóc thấy bạn gái à? Thực ra là cũng chỉ rất là buồn cười, bởi vì là anh em ở gọi là người Hà Nội mà ở Sài Gòn thôi, mình cũng không vất vả lắm, nhưng mà tự gán cho mình cái mác là những người con xa xứ thì chăm sóc lẫn nhau. Mỗi lần mà đứa nào ốm ấy chắc chắn là sang Dino đều nấu hết. Những đứa mà ở Hà Nội ở đây không có bố mẹ, không về nhà ăn vạ mẹ ơi con ốm, mẹ ơi nấu cho con cái này cái kia được ấy, thì Dino sẽ nấu cho chúng nó ăn hết. Những cái món mà ở Hà Nội, những cái món mà ở nhà mẹ hay nấu, chúng nó thèm thì mình sẽ chiều. Nhất là bạn bè mình trong lúc ốm mà chả lẽ bỏ rơi chúng nó một mình phải đi ăn cơm hàng cháo chợ thì tội nghiệp lắm, đúng không? Ngày xưa mẹ mình dạy mình ấy, cả bố mình cũng dạy mình luôn, là con trai thì cái gì cũng phải biết. Có thể không giỏi nhưng mà phải biết một chút, nhất là nấu ăn và chăm sóc gia đình, bởi vì không thể phụ thuộc vào một người phụ nữ được. Nếu mà sau này mình bị ốm, bạn mình bị ốm, người thân mình bị ốm, thì cái mà mình làm được ấy, đó chính là chăm sóc những người xung quanh của mình. Cái đó nó giá trị hơn rất là nhiều so với những cái việc mà mình chỉ buông một câu hỏi thăm hay gửi một món quà đắt tiền. Cái mà mình chăm sóc nhau như thế nào, đó chính là cái phần quà lớn nhất dành cho người thân yêu của mình. Ăn đến đây mình nhớ là một chuyện. Các bạn biết bí quyết ăn cháo nóng là gì không? Mẹ mình luôn luôn dạy mình từ bé mà đến bây giờ mình vẫn nhớ, đó chính là bí quyết cháo nóng thì húp vành. Có nghĩa là sao? Khi mà một bát cháo nóng ấy thì cái phần nguội nhất của nó bao giờ cũng là cái phần sát thành bát. Cái này thì nhiều bạn biết rồi, nhưng mà dành cho những bạn nào chưa biết thì mình sẽ chỉ cho là khi mà ăn cháo thì các bạn luôn luôn vét ở xung quanh thành bát như này, thì ở đó là những cái vùng có nhiệt độ thấp nhất thì mình sẽ ăn được cách nguội. Thế nếu mà các bạn ăn cháo các bạn xúc thẳng vào giữa, xúc lên như này á thì bỏng lưỡi chết luôn. Cái cháo sườn ăn không thấy sườn, nhưng mà đối với bát cháo của Dino ấy, các bạn ăn không thấy sườn thì là quá là kỳ cái lạ luôn. Bởi vì lần nào kể cả mọi người sang đây ăn ấy, mọi người bảo đây không phải là cháo sườn, đây là súp thịt. Bởi vì Dino nấu cho gia đình ăn ấy thì lúc nào cho rất là nhiều thịt. Có thể nhiều bạn không thích, ví dụ như chị Giang sẽ rất là không thích, bởi vì chị Giang không thích ăn thịt. Với những đứa xôi thịt như mình thì mình lại rất thích ăn thịt, nó ngập răng, nướng lắm. Ngon lắm.
Và hôm nay là vì Khánh Linh bị ốm, mình nấu cháo cho Khánh Linh. Nhân cơ hội đó thì mình cũng chỉ cho mọi người cái bí quyết nấu cháo sườn rất là ngon và nhanh của mình. Thực sự là mình chỉ mất một nửa buổi sáng để hoàn thành nồi cháo sườn này, gửi cho Linh và mình cũng ăn xong phần này rồi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Nếu mà mọi người có bất kỳ thắc mắc gì về cách nấu cháo sườn hoặc là có các cái kiểu nấu cháo sườn khác nhau thì hãy comment bên dưới. Và hy vọng cô em trendy của chúng ta sẽ sớm khỏi bệnh để ra clip cho mọi người cùng xem nhé. Khỏe lên Khánh Linh ơi, cố lên em. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Nhớ like và subscribe cho Dino bởi vì còn rất là nhiều điều mà Dino muốn chia sẻ cho mọi người nữa. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những số tiếp theo. Tạm biệt mọi người, bye bye.